Không có ai nói cho bạn biết đúng không? Ở BPO, KPI không có phải là để vượt. Nó là cái thước đo để bạn đừng bị đuổi việc đó. Nó là thứ khiến bạn làm 100 task cũng không thấy vui, nhưng chỉ cần đúng 98 cái thì bạn như nở hoa. Hello mọi người, mình là Uyên, người đang sống, làm việc và trực vật chạy KPI mỗi ngày ở Malaysia được 1 năm rồi. Dạo gần đây mình thấy lương của mình thì không tăng, nhưng mà KPI của mình nó cứ tăng đều đều. Đây là trong video này của series có job nè, mình sẽ mổ xẻ một cái thứ mà nhân viên văn phòng nào cũng lo lắng và không có muốn nhắc đến, đó chính là KPI. Có thể gọi là chỉ số đánh giá hiệu suất công việc. Nhưng mà đối với mình đây là thước đo chỉ số hạnh phúc của mình khi mà nhận lương vào mỗi cuối tháng. Rồi vậy KPI là gì? KPI là viết tắt của từ Key Performance Indicator, nghĩa là chỉ số đo lường hiệu suất công việc. Thì nó là công ty đánh giá xem bạn làm việc có đủ hay không, làm có chính xác hay không, có đi làm đúng và đủ như là những gì mà team leader đã sắp xếp hay không. Và khi mà đi làm thì bạn có xàm xí hay không. Hầu hết tất cả các dự án của công ty BPO đều sẽ có KPI. Mà vì sao ngành BPO luôn luôn có KPI? Thì đương nhiên là bởi vì bạn đang làm thuê cho một cái công ty, đang làm thuê cho công ty khác. Mình đã làm một cái video để nói sơ bộ về BPO là gì, các bạn có thể tham khảo ở trong video tập 2 của mình nha. KPI chứng minh được là bạn không ngồi chơi trong giờ làm. Tại vì những cái công ty BPO này có rất là nhiều dự án, có rất là nhiều nhân viên trong một ca làm, cho nên là cũng không có ai mà có thể theo dõi sát sao là trong ca làm bạn đang làm gì. Cái việc mà bạn làm được gì nó sẽ thể hiện qua chỉ số KPI vào cuối tháng của bạn. Cho nên nó cũng có một cái thực tế phũ phàng là nếu như bạn là một người nhân viên giỏi nhưng mà bạn không có chạy KPI, số liệu của bạn đó lè đó lét, thì bạn cũng sẽ khó có thể lên chức. Nhưng ngược lại thì một người nhân viên có một cái KPI tốt, bảng số của họ xanh lè luôn, thì họ sẽ sớm được thăng chức trong lĩnh vực BPO. Là cuộc sống mà, ngành BPO, nếu như mà bạn có một chỉ số đẹp thì bạn sẽ có nhiều cơ hội để thăng tiến trong sự nghiệp. Rồi khi mà đi làm ở lĩnh vực BPO thì sẽ có 3 kiểu người mà mình có thể gặp được. Kiểu thứ nhất, đó là những người không chạy KPI và thậm chí còn tụt KPI so với mức cơ bản mà công ty đề ra. Cái lúc này công ty bị mất niềm tin ở bạn, team leader cũng mất niềm tin ở bạn, QA cũng mất niềm tin ở bạn, và bạn giống như là phải đi thở oxy vậy á, vì tất cả mọi người sẽ ồ ạt vào kiếm bạn để coaching. Thì như thế nào gọi là bạn đang ở dưới mốc KPI cơ bản mà công ty đề ra? Ví dụ như là công ty yêu cầu bạn làm 100 task mà bạn chỉ làm được 50 thôi, rồi QA kiểm tra bạn 10 bài mà bạn lại sai hết 7 bài. Kết quả của cuộc tình này là gì? Bạn sẽ không có tiền thưởng bonus KPI, tên của bạn được lên bảng vàng trong performance report. Đặc biệt là bạn sẽ được mời đi coaching nhẹ nhàng với team leader và QA. Nếu như những chỉ số của bạn bị tụt do liên quan đến vấn đề accuracy, nhẹ thì bạn sẽ được coaching 10-15 phút, còn nặng thì có khi bạn được coaching 2 tiếng uống trà ăn bánh. Túm lại cái câu mà bạn sẽ được nghe là chúng tôi hy vọng bạn sẽ cải thiện chất lượng làm việc của bạn trong những tháng tiếp theo. Nhưng mà dịch đúng ra hơn trong những cái tháng tiếp theo mà bạn không cải thiện gì hết thì chúng tôi sẽ cho bạn cuốn gói lên đường. Rồi thì cái kiểu người thứ hai mà mình hay thấy đó chính là những người chạy KPI và sẽ đạt được KPI mà công ty đề ra với những cái mức KPI vượt mong đợi, quá xuất sắc. Đạt KPI giống như là đường vinh quang của bạn đã mở ra vậy á. Một người đạt KPI tất cả mọi người cùng vui, đúng làm đủ làm đẹp, công ty vui, QA đọc report cũng vui, và đặc biệt là team leader của bạn cũng vô cùng vui vẻ, cười ra nước mắt. Đương nhiên là khi mà đạt KPI thì mọi người cũng biết là chúng ta sẽ có cái gì rồi. Thứ nhất là chúng ta sẽ có tiền bonus thưởng KPI nè. Cái này sẽ dao động tùy công ty. Có thể công ty sẽ cho 200, có thể công ty sẽ cho 300, mà cũng có công ty cho 400-500 ringgit. Cái tiếp theo sẽ đáng kỳ vọng hơn, đó chính là khi mà bạn giữ được một cái KPI tốt lâu dài thì bạn có những cái khả năng được thăng chức nội bộ trong công ty nè. Có khi là bạn được lên làm SME, được lên làm QA, hoặc là nếu như mà bạn ok quá thì bạn được dọc thẳng lên làm team lead luôn. Nhưng mà trước mắt thì bạn sẽ được làm idol quốc dân, người nắm giữ KPI quyền lực. Và ví dụ như nếu như mà bạn đi làm trễ vài phút thì bạn cũng sẽ được tha thứ. Nhưng mà nói chung là không có nên đi làm trễ cho mọi người. Đương nhiên là bạn sẽ được sếp thương, làm COCC của sếp. Còn kiểu thứ ba mà mình hay thấy, đó chính là KPI không tụt mà KPI cũng không tăng. Nói chung là ở một cái mức trung bình, vừa đủ xài. Cái này giống như là dạng sống sót nhưng mà không có sinh tồn ở trong công ty vậy á. Công ty yêu cầu KPI đạt mức 95% thì bạn sẽ đạt mức 95,1%. Tất cả mọi chỉ số đều vừa đủ, productivity vừa đủ, AHT vừa đủ, đi làm đúng giờ, có mặt đúng ngày đúng cử. Nhưng nói túm lại là không có cái gì nổi bật hết trơn. Thì tổng kết là bạn không có lỗi nhưng mà bạn cũng không có cái chi để được khen hết. Thì cái kiểu này sẽ không có quá có hại cho bạn nhưng mà cũng không có lợi luôn. Bởi vì bạn là một người bình thường thì bạn sẽ không có được mọi người nhớ đến nhiều, sẽ không có được khen thưởng, và nói chung là bạn không có làm cái gì xấu cho nên là bạn cũng không bị HR ghim. Chung bạn là một người sinh tồn một cách âm thầm lặng lẽ ở công ty. Khi mà bạn giữ KPI cái mức trung bình như vậy thì
bạn sẽ vẫn có tiền bonus KPI ở mức cơ bản, nhưng mà bạn sẽ không có những cơ hội để thăng tiến lên những vị trí cao. Thì cái cách thức hoạt động này á là cách thức hoạt động của những người mà muốn sang Malaysia làm việc để gom vốn để dành, chứ không có muốn là lên một cái vị trí cao hơn. Và mình thấy nếu như mà các bạn có những cái nhu cầu mục đích cá nhân khác mà không có muốn lâu bền trong cái ngành BPO này á, thì các bạn có thể follow theo cái hình thức thứ ba này, vì nó không có gây lại những cái ảnh hưởng tiêu cực cho cái background của các bạn, cũng như là không có bị sếp khiển trách, nhưng mà bạn vẫn có một cái chút ít tiền KPI cơ bản để trang trải thêm, và cũng như là mọi người đều vui bởi vì mình cũng giữ được KPI mà, chỉ là nó không có quá xuất sắc thôi. Mình cho bạn hai cái ví dụ tiêu biểu nha, về những cái người đồng nghiệp của mình ở trong công ty, để các bạn có thể dễ hình dung được là không đạt KPI thì sẽ như thế nào, mà đạt KPI xuất sắc thì sẽ ra sao nghe. Thứ nhất là sẽ về anh B, mình sẽ tạm gọi anh ấy là anh B nha, chứ mình không có nêu tên. Anh ấy làm cái công việc giống như mình là content moderator. Anh này thì nói chung là làm việc rất là siêng năng, cần cù lắm, nhưng mà có một cái là anh ấy tập trung hơi kém một chút xíu, cho nên là anh ấy hay làm sai những cái policy mà QA đã cascade rất là nhiều lần rồi. Thì bởi vì anh ấy hay bấm nhanh, vội, cho nên là anh ấy thường xuyên duyệt lộn những cái nội dung mà lẽ ra cần phải được hạn chế. Độ chính xác accuracy của anh ấy thì không có cao. Mà ở các công ty BPO á, thì cái độ chính xác sẽ thường có cái mức điểm cao nhất trong cái thang điểm KPI. Mỗi cái cuối tháng nào thì KPI của anh ấy cũng nằm ở dưới mức KPI, và anh ấy không có đạt được mức KPI tối thiểu của công ty. Kết quả là anh ấy không có tiền thưởng bonus KPI nè, anh ấy còn hay thường xuyên bị TL và QA coaching những cái session nhỏ cỡ 5-10 phút. Mà cái này là mình đi nghe ngóng, mình hit drama thôi, chứ không có biết là có chính xác hay không. Nhưng mà mình nghe nói là nhân sự cũng đã từng cân nhắc về cái việc có ký tiếp hợp đồng với anh ấy hay không khi mà cái hợp đồng của anh ấy gần chấm dứt. Đó, cho nên các bạn có thấy là không đạt KPI á, tối thiểu của công ty á, thì sẽ có những cái hậu quả gì chưa? Về cơ bản á, thì công ty sẽ không có nói là tôi sẽ đuổi bạn, nhưng mà công ty sẽ đưa ra những cái tín hiệu ngầm thể hiện là nếu như không đạt KPI tiếp tục nữa thì mày nên cuốn gói đi về Việt Nam. Câu chuyện thứ hai của mình á là về chị A. Thì cái chị này là một cái nhân viên vô cùng siêng năng, y chang anh B lúc nãy vậy đó. Nhưng mà cái chị này á thì chị ấy rất là tỉ mỉ chi tiết, cho nên là trước cái ca làm chị ấy luôn luôn đọc policy chính sách rất là cụ thể, chứ chị không có vội vàng nhảy cái ập vào làm việc. Chị này cũng không có phải là cái dạng siêu nhân gì, chị cũng chỉ đi làm đúng giờ, đánh đủ số mà công ty yêu cầu, rồi chị ấy tập trung làm việc. Mà chị ấy siêu giỏi luôn nha, chị ấy luôn luôn giữ cái độ chính xác accuracy của mình ở mức 100% trong liên tục mấy tháng trời. Mình thấy chị ấy chill vô cùng luôn, kiểu như không có stress, không có tăng ca, không có gì hết. Sau 5 tháng làm việc á, khi mà công ty mở rộng dự án và có thêm những cái vị trí SME mới á, thì cái chị này đã được reference để đi lên làm vị trí SME. Mà đương nhiên á, là bởi vì chị ấy được reference thăng chức nội bộ, cho nên là lương của chị ấy cũng tăng luôn. Còn cụ thể tăng bao nhiêu thì mình không có biết, tại vì lương á là vấn đề cơ mật. Nhưng mà mình có nghe phong phanh mức tăng lương ở Malaysia thì thường là sẽ tăng từ 300 đến 400 ringgit. Còn những cái người như là mình á, chạy KPI vừa đủ số cơ bản mà công ty đề ra thôi, thì mỗi tháng mình cũng có nhận được tiền thưởng bonus KPI. Nhưng mà nói chung là cũng vô thưởng vô phạt luôn, mình không có bị phê bình gì hết, nhưng mà mình cũng không có được khen thưởng gì luôn. Rồi vậy để chạy KPI á, thì có khó không? Thiệt ra trong ngành BPO các công ty sẽ có cách tính KPI khác nhau, nhưng mà về cơ bản á, thì hai cái lĩnh vực content moderator với customer service á, sẽ có những cái điểm thành phần chung chung mà công ty nào cũng sẽ đề ra. Thì ở đây mình sẽ để hai cái bảng công thức tính cơ bản nhất và một công ty có thể sử dụng để tính cho các bạn tham khảo nha. Thì sẽ tùy công ty và tùy dự án khác nhau sẽ có những cái cách tính khác nhau. Thì đây là cái cách tính cơ bản mà mình thấy là công ty nào hầu như là cũng sẽ có áp dụng. Mà cái KPI ở công ty BPO thì nó cũng không có phải là cái hung thần gì dữ dằn lắm, cũng có một số mẹo để có thể giữ được KPI ở mức đủ xài. Bí kíp mà các bạn có thể xài để giữ KPI ở cái mức cơ bản không bị công ty la cắt, đó chính là mình thấy các bạn nên đọc kỹ cái SOP policy của cái dự án mà các bạn làm. Vì cái ngành nghề này á, nó rất là hạn chế trong cái việc mà các bạn sử dụng cái kiến thức cá nhân của các bạn và những cái cảm tính cá nhân để áp đặt, cho nên là tốt nhất là các bạn cứ nhìn cái mặt chữ trên policy ghi gì thì các bạn áp dụng theo. Nếu như mà có những cái gì khó khăn quá thì các bạn cứ liên hệ với lại QA và thảo luận với QA để đưa ra một phương án hợp lý nhất trong cái tình hình đó. Rồi cái cách thứ hai á, mình có thể áp dụng được, đó chính là nếu như mà các bạn thấy mệt trong người hoặc là các bạn thấy không ổn cho lắm á, thì mình nghĩ tốt nhất là các bạn nên đi nghỉ một chút xíu, có thể là nghỉ 5 phút, nghỉ 10 phút cho cái đầu óc của mình á nó thư giãn ra chút xíu. Thì khi đó các bạn sẽ có thể có một cái mức độ tập trung tốt hơn, hạn chế cái việc mà làm sai hơn.
Cái thứ ba mà các bạn có thể áp dụng á là QA á, thì thường là họ sẽ đưa ra những cái buổi coaching và những cái buổi họp cùng nhau thảo luận những cái chính sách mới được cập nhật. Những cái cuộc họp này, nếu như mà bạn có những thắc mắc gì về bất kỳ cái chính sách gì thì các bạn nên hỏi luôn cái người QA của các bạn trong cái khoảnh khắc đó. Thì bạn có thể ghi chú lại ở đâu đó riêng cá nhân của các bạn nên làm gì, nên theo cái tài liệu nào, thì khi đó các bạn sẽ có một cái mức độ chính xác cao hơn. Điểm KPI của các bạn sẽ được ổn định hơn, bởi vì thường cái mức độ chính xác sẽ là cái thang điểm cao nhất trong cái bảng KPI mà các bạn được công ty đưa ra. Cái việc mà các bạn hỏi QA như vậy á, giúp cho các bạn có thể nhìn ra được là nếu như các bạn làm sai thì các bạn sẽ sửa liền. Nhưng mà một cái lời khuyên mà mình muốn đưa ra cho các bạn đó chính là đừng vượt KPI quá nhiều. Vì sao mình lại nói như vậy? Bởi vì trong cái lĩnh vực video á, bạn vượt rất xa chỉ số mà công ty đưa ra không đồng nghĩa với việc bạn sẽ được thưởng thêm tiền, mà nó sẽ đồng nghĩa với việc bạn sẽ được hưởng thêm việc. Lúc đó công ty sẽ thấy bạn như là một người siêu nhân, đưa bao nhiêu số bạn cũng có thể hoàn thành. Từ đó công ty sẽ khai thác bào mòn bạn đến tận cùng xương tủy. Tự nhiên công ty đưa ra cho bạn phải hoàn thành 100 để đạt được mức KPI tối đa, nhưng bạn lại làm 180. Ok, ngày mai công ty sẽ cho bạn phải làm 200 thì bạn mới đạt được mốc KPI tối thiểu. Thì mình nghĩ là không có nên, đúng không? Tóm gọn lại là gì? Vượt KPI á, như là tự lấy cái dao đâm vô mình vậy á. Tiền bonus thì nó không có tăng, vẫn như vậy, nhưng công việc sẽ tăng lên rất nhiều. Mình không có khuyên các bạn là đánh vượt xa cái số mà công ty đưa ra, bởi vì các bạn mà càng đánh xa thì công ty sẽ càng tăng KPI, thì tới lúc đó các bạn khóc chứ cũng công ty nào không có khóc. Cho nên bạn cứ giữ KPI của bạn xanh là được rồi, chứ không có cần phải vượt xa mức mong đợi. Miễn là nó đừng đỏ chót thì khi đó nhân sự sẽ tìm đến bạn ngay. Làm đủ để sếp vui thôi chứ đừng có làm quá. Rồi túm lại trong cái video tập 3 của series Có Job ngày lần này, mình hy vọng là các bạn đã hiểu KPI ở ngành BPO. Cơ bản cái cách tính nó ra như thế nào. Nếu như mà bạn không đạt KPI hoặc là bạn đạt KPI rồi bạn chỉ giữ KPI ở mức trung bình thôi thì sẽ như thế nào. Và đặc biệt là các bạn nên nghe lời khuyên của mình, đó chính là các bạn không nên vượt KPI quá đậm đà. Chỉ nên giữ KPI đẹp như một bức ảnh selfie up lên trên social media thôi. Mình nhìn vào cái ảnh á, thì thấy đẹp, chứ không có phải là nhìn cái ảnh á, là thấy ảo ma Canada. Tự nhiên người ta lôi bạn đi làm người mẫu ảnh luôn. Để tổng kết sơ bộ lại cái nội dung của cái video này, thứ nhất, KPI là tấm gương phản ánh coi là mình đi làm ra sao nè. Bạn đừng có nên sợ KPI, mà hãy cố gắng sống chung với KPI để đạt được cái mốc tối thiểu. Như trong video đã đề cập á, bạn giữ được KPI thì bạn sẽ có được tiền bonus, giữ được lương. Còn nếu như mà bạn dưới cái mức tối thiểu, tỏ lè ló lét, thì bạn sẽ được lên đường. Rồi nếu như mà các bạn thấy cái video này hữu ích và hài hước á, thì các bạn hãy để lại cho mình một like, share và subscribe kênh của mình. Rồi để giới thiệu sơ bộ một chút về cái tập 4 mà mình sẽ chuẩn bị phát hành nha. Nhưng mà các bạn đang nhắm đến hai vị trí, đó là Content Moderator và Customer Service ở Malaysia, hoặc là các nước nào có lĩnh vực BPO, thì nhớ đón chờ video tiếp theo của mình trong series Có Job nè. Bởi vì trong cái video đó thì mình sẽ cụ thể cho các bạn trong phỏng vấn thì họ sẽ hỏi gì, số những cái câu trả lời ngây thơ mà sẽ khiến cho bạn không đậu công việc. Các bạn nên chuẩn bị trước cái gì khi phỏng vấn, để khi mà vào phỏng vấn thì các bạn sẽ không có bị luống cuống và quên mất tiếng Anh phải trả lời như thế nào. Sao phải có cái video đó? Bởi vì không có phải là bạn vào phỏng vấn vị trí Content Moderator với Customer Service á, thì các bạn chỉ cần nói là tôi có coi nhiều nền tảng mạng xã hội, tôi có kỹ năng chăm sóc khách hàng tốt. Thông thường thì các bạn sẽ nói như vậy, đúng không? Nhưng mà nếu như mà nói như vậy á, thì nó vẫn chưa đủ để các bạn có thể đậu được công việc. Nói chung á, tập sau mình sẽ kể cho các bạn nghe kinh nghiệm phỏng vấn của mình. Mình đã phỏng vấn cả 3 công ty ở đây và mình đều đậu cả 3 công ty nhé. Còn bây giờ thì bye bye.